Tỷ giá đô la Mỹ hôm nay ngày 10 tháng 12 năm 2022. Đồng đô la Mỹ tăng nhẹ. Cập nhật tỷ giá ngoại tệ và giá đô la Mỹ chợ đen hôm nay 10 tháng 12. Trên thị trường trong nước, vào cuối phiên giao dịch 9/12, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm của đồng Việt Nam với đô la Mỹ giảm nhẹ ở mức 23.657 đồng. Tỷ giá tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào bán ra giảm nhẹ ở mức .22.245 đồng, 24.830 đồng. Tỷ giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank .23.420 đồng, 23.700 đồng. Vietinbank .23.390 đồng, 23.790 đồng. Tỷ giá euro tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào, bán ra tăng nhẹ ở mức 23.764 đồng, 26.266 đồng. Tỷ giá euro tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank 24.494 đồng, 25.607 đồng. Vietinbank .24.027 đồng, 25.317 đồng. Đồng đô la Mỹ tăng trong phiên giao dịch vừa qua. Sau khi dữ liệu lạm phát của nhà sản xuất trong tháng 11 tăng nóng hơn một chút so với dự kiến, làm dấy lên nhiều đồn đoán xung quanh lộ trình tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed trong cuộc họp tuần tới. Cụ thể, dữ liệu cho thấy chỉ số giá sản xuất PPI của Mỹ đã tăng 0,3% trong tháng trước, cao hơn mức dự báo 0,2% của nhà kinh tế. Mặc dù báo cáo PPI cho thấy lạm phát cơ bản đang ở mức vừa phải, nhưng nó làm gia tăng mối lo ngại của các nhà đầu tư về việc báo cáo lạm phát giá tiêu dùng vào tuần tới, được đưa ra ngay trước thềm cuộc họp chính sách của Fed, cũng có thể tác động tới xu hướng tăng của đồng bạc xanh. Ngân hàng Trung ương Mỹ hiện đang gần tiến tới chu kỳ tăng lãi suất nhanh nhất kể từ những năm 1980 với nỗ lực ngăn chặn lạm phát tăng nóng. Và Chủ tịch Fed Jerome Powell vào tháng trước cũng cho biết rằng Fed có thể giảm tốc độ tăng lãi suất ngay trong tháng 12. Đồng đô la Mỹ đã đảo ngược xu hướng và tăng nhẹ trở lại sau báo cáo PPI. Chỉ số DXY nhìn chung đã tăng khoảng 9,5% tính từ đầu năm tới thời điểm hiện tại, nhưng đã giảm hơn 6% trong quý 4. Phản ánh kỳ vọng của thị trường về lạm phát và lãi suất thấp hơn. Trong khi đó, đồng bảng Anh tăng 0,27%, đạt mốc 1,2274 đô la Mỹ, gần mức cao nhất trong 6 tháng là 1,2345 đô la Mỹ. Khi chính phủ công bố những cải cách chính sách mới của nước này, Ngân hàng Trung ương châu Âu và Ngân hàng Anh cũng sẽ công bố các quyết định về lãi suất vào tuần tới và thị trường đang đặt cược rằng các ngân hàng này sẽ giảm tốc độ tăng lãi suất. Với mức tăng 50 điểm cơ bản, đồng yên Nhật ban đầu cũng đã tăng tới 0,7% so với đồng bạc xanh. Nhưng ngay sau dữ liệu PPI của Mỹ được công bố,